Tiền trong ví mình đâu hết rồi nhỉ? Anh hỏi thử mèo con xem, sáng em thấy nó lấy tiền ở dâu đi mua bóng đấy. Bố ơi chơi đá bóng với con đi, con có bóng mới này. Mèo con lấy trộm tiền của bố đi mua bóng đúng không? Không phải đâu bố ơi, đó là tiền bà cho con mà. Mày còn dám cãi à? Thế tiền trong ví bố không cánh mà bay hà? Học đâu thói ăn trộm thế này, thật hư đốn. Bố phạt quỳ ở đây và tối nay không được ăn cơm nghe chưa? Các bạn ơi, mình thực sự không ăn trộm. Xin hãy like và đăng ký giúp mình với. Tiền sao lại ở đây? Chết thật mình não cá vàng quá. Trách lầm mèo con rồi. Bố xin lỗi con rất nhiều. Tha lỗi cho bố nhé. Bố thật hồ đồ.